Mến chào các bạn cùng bà con cô bác ở khắp mọi nơi gần xa nha, rất vui được trở lại. Xin kính chúc một ngày mới thật sự an lành và hạnh phúc nha. Hôm nay một buổi chiều ngày đầu tuần đó, mình đi làm về và ghé qua chợ Đại Thành. Đây là chợ mới vừa mở cách đây khoảng 2 tuần, mọi thứ còn rất là mới mẻ. Để mình mua rau củ quả, trái cây này kia đó cho tuần mới. Và tiện dịp cũng muốn ghi lại một vài nét ở đây để chia sẻ đến tất cả bà con cô bác mình cùng xem và biết về khu chợ này nha. Một cái khu chợ thật sự rất là đẹp, rất là rộng lớn. Và đây là khu chợ thứ 3 nằm ở trên đường Monterey. Có thể nói đây là một khu chợ lớn nhất ở thành phố San Jose. Trong 3 khu chợ, một cái khu chợ thì ở đường Tư Lì và chợ thứ 2 thì nằm ở trên đường Capitol. Và khu chợ này thì nằm ở đường Monterey, góc đường Center. Nếu ai muốn đi chợ này đó thì mình hãy đến góc đường Center và đường Monterey thì mình sẽ nhìn thấy khu chợ này thôi. Và bây giờ mời tất cả bà con cô bác mình cùng đi vào bên trong để tham quan khu chợ nha. Mình sẽ quay sơ lược từng khu cũng như là cập nhật một vài giá cả rau củ quả đây đó để chia sẻ lại bà con mình cùng xem. Nếu ai thích ăn trái cây rau tươi này kia thì mình hãy đến đây. Ở đây rau củ quả trái cây thật sự rất là tươi ngon. Những trái mít đó rất là to, rất là tươi tốt, chỉ có 89 cent cho một phao thôi. Tính ra trái mít khoảng chừng 10 đồng, rất là to. Và xoài cũng vậy, mỗi một thùng xoài từ 6 cho đến 8 trái xoài mà giá chỉ có 3 đồng 99 cent thôi. Một cái trái xoài thật sự rất là to luôn á, trông rất là ngon. Và giá như vậy thì tính ra rất là rẻ. Và bây giờ mời tất cả bà con cô bác mình cùng đi tham quan nha. Mình sẽ quay sơ lược để chia sẻ lại bà con mình cùng xem và biết về chợ Đại Thành hôm nay. Đây là những trái cam rất là to và rất là tươi tốt. Mình nghĩ những trái cam này ngọt lắm. Và giá chỉ có 59 cent cho một phao thôi, tính ra rất là rẻ luôn. Mùa này mùa nóng, uống cam thì có thể rất là mát luôn á. Và bây giờ chúng ta cùng đi xem nha. Đặc biệt hôm nay mình thấy giá rau muống nó rất là rẻ. Cái loại rau muống xanh thông thường này thì chỉ có 1,5 đồng cho một phao thôi, tính ra quá rẻ luôn á. Và rau muống nước cái loại cọng trắng đó thì chỉ có 1 đồng 29 cent cho một phao thôi. Nói chung thì loại nào cũng rất là rẻ.
Và đây là cải làng rất là tươi tốt, mỗi một phao chỉ có 2 đồng thôi. Tính ra rất là rẻ. Ở những chợ khác thì mình biết là mỗi một phao là khoảng 3 đồng cho đến 3 đồng rưỡi, nhưng ở đây chỉ có 2 đồng thôi. Tính ra là giá tương đối rẻ và rất là tươi ngon. Và đây là rau tiếng vua, cái cải tiếng vua đó thì giá cũng rất là rẻ chứ không có cao lắm, chỉ có 2 đồng 15 cent cho một phao thôi. Cái loại này thì rất là ngon. Và đây là trái bơ, mỗi một bao như vậy nó có khoảng 8 trái, nhưng mà giá chỉ có 3 đồng rưỡi thôi, tính ra rẻ lắm. Và chuối cũng vậy, hôm nay chuối nhìn rất là tươi tốt, rất là ngon. Giá chỉ có 1 đồng cho một phao thôi. Và bây giờ mời tất cả bà con cô bác cùng các bạn đi tham quan nha. Mình sẽ quay sơ lược một vài món nữa, và sau đó thì chúng ta sẽ đi đến khu đông lạnh, khu bán thịt cá hải sản này kia đó, để chia sẻ lại bà con mình cùng xem và biết về chợ này nhé. Khu chợ đẹp lắm và rất là rộng lớn.
Trên đây là một vài nét chia sẻ về khu chợ mới của Đại Thành, nằm ở trên đường Manh Trâu Ray, góc đường Center. Nếu ai muốn đi đến chợ này thì mình hãy đi theo số 4148 Manh Trâu Ray và mình sẽ đến khu chợ này rất là dễ dàng. Một cái khu chợ thật sự rất là rộng lớn và rất đẹp, mới vừa khai trương cách đây khoảng 2 tuần. Và video cũng tương đối dài, mình xin phép được dừng ở đây nha. Xin kính chúc tất cả bà con cô bác cùng các bạn luôn có nhiều sức khỏe và niềm vui trong cuộc sống nha. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video sau.